Xin chào các bác, VTech chúng em lại tiếp tục chuyển máy khoan khóa CNC đi Long Biên, Hà Nội. Nằm gắt đến mấy thì máy cũng sẽ được giao tới đúng giờ. Trước khi đi giao, bên em sẽ kiểm tra máy đảm bảo kỹ thuật, vận hành ổn định, tiếp đến là bọc kín máy, chống bụi bẩn khi vận chuyển. Cố định máy trên xe chống va quẹt để đảm bảo tình trạng tốt nhất của máy. Các bác đừng ngần ngại liên hệ em ngay để được tư vấn chi tiết phương án đầu tư máy phù hợp nhất. Xin trân trọng cảm ơn.